Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Bán cửa hàng tiện lợi của nhà chị đi. Đưa tiền cho em. Em có một người bạn đang đầu tư tài chính. Số tiền này của chị có thể tăng gấp đôi trong vòng 1 tháng. Chúng ta là hai chị em ruột. Em còn có thể lừa chị được sao? Chú đang thao túng mẹ tôi bằng nước bọt. Chú tôi không có việc làm. Thường xuyên thay đổi luật, tìm người thân xin tiền. Mọi người đều nghĩ chú tôi là kẻ nói dối lừa bịp. Nhưng mẹ tôi tin vào chú tôi. Bà ấy và bà ngoại từ nhỏ đã rất cưng chiều chú tôi. Khi chú tôi kết hôn thì mua nhà là toàn bộ tiền trả trước của mẹ tôi. Sau cái chết bất ngờ của bố, mẹ tôi ngày càng phụ thuộc vào chú tôi. Mẹ tôi thường nói với tôi, chú tôi là người đàn ông duy nhất trong nhà họ. Sau này nhất định sẽ có tiền đồ. Còn về phía tôi thì nên kết hôn sớm mới là lựa chọn đúng đắn. Nhưng mà mẹ hôm nay lại không như thường lệ. Cất giọng nói với chú. Mắt bà ấy cứ nhìn chằm chằm vào tiếng cửa sổ. Mắt trời bên ngoài cửa sổ có màu vàng sẫm. Một khoảng mưa núi sắp đến u ám. Cục Thời tiết sáng sớm đã phát hành thông tin cảnh báo màu vàng bụi cát. Các chuyên gia dự đoán, thời tiết bão cát mạnh sẽ kéo dài một thời gian dài. Mẹ nhìn đường phố khi cát bay đi. Lông mày dần dần nhăn lại chạm vào với nhau. Chú tôi không thấy mẹ tôi lơ đãng. Hắn lấy ra một đống giấy tờ trong túi. Muốn mẹ ký tên. Tôi thực sự nhìn không nổi nữa. Một phát xông tới giằng chiếc bút để ký tên ra. Chú ơi, đây là cửa hàng mà bố cháu để lại, là nguồn tài chính duy nhất của gia đình nhà cháu. Cho dù phải bán, đó cũng là việc của nhà cháu. Ít nhất hãy để cháu và mẹ thương lượng với nhau. Văn Ngôn, chú nheo mắt liếc nhìn tôi một cái. Nha đầu thối, cháu đây là có thái độ gì vậy? Bố cháu khi còn sống cũng không dám nói chuyện với chú như vậy. Hơn nữa, chú và mẹ đang nói chuyện. Đâu đến lượt, người ngoài như cháu trõ mồm vào. Ta thấy cháu nên kỷ luật lại bản thân. Nói xong, chú tôi vung tay hướng về phía tôi. Phủ đệ ma trong mắt mẹ tôi. Chú tôi làm gì cũng đúng. Sai luôn là người khác. Chú con đánh con cũng là vì muốn tốt cho con. Nhị Manh, con cũng có chỗ làm không đúng. Bố con chót rồi. Hai mẹ con chúng ta sau này đều phải dựa vào chú của con giúp đỡ. Con có thể hiểu chuyện chút được không? Nhưng lần này, những gì trong suy nghĩ lại không xảy ra. Mẹ tôi nắm lấy cổ tay chú tôi. Sắc mặt của bà ấy rất khó coi. Gần như gần giọng nói, Tôn Hữu Đức. Dựa vào cái gì mà em lại dạy con gái tôi? Đây là tài sản mà chồng tôi để lại. Không đến lượt em đến trõ mồm vào. Còn nữa tiền mà lần trước em vay bao giờ thì trả đây? Tôi lập tức đứng yên tại chỗ. Sự khác biệt nhìn về phía mẹ. Trong ký ức cho dù là lúc trước chú lấy trộm tiền chữa bệnh của bố tôi, đi tìm tương lai, mẹ tôi cũng không nói gì nặng nề với chú ấy. Hôm nay, mẹ tôi bị sao vậy? Chú tôi cũng không dám tin mở to mắt ra nhìn. Chị, chúng ta là người một nhà, có cần thiết phải tính toán rõ ràng như vậy không? Chị xem thời tiết quái quỷ ngoài kia, nói nghe không hay chút nào. Đến lúc đó chị bị làm sao? Không phải là phải lại tìm đến tôi giúp đỡ sao? Tôi là em trai chị đó, là người đàn ông duy nhất trong nhà họ Tôn chúng ta. Trước đây chú tôi nói câu này, mẹ tôi chắc chắn đã bị chú ta kiểm soát rồi. Nhưng hôm nay chú tôi vừa nói dứt câu, mẹ tôi như bị kích thích vậy. Trực tiếp xông về phía trước và tát vào mặt chú ta một cái. Tôn Hữu Đức, cái tên lòng lăng dạ thú nhà ngươi. Lúc đầu ta bị mẹ tẩy não rồi. Xem ra mày là con trai duy nhất của nhà họ Tôn. Mới mù quáng nuông chiều mày còn nhờ mày giúp đỡ. Khi anh rể mày bị bệnh nặng và không thể kiếm tiền, mày đã làm gì? Khi Nhị Manh cần tiền đi học, mày lại làm gì? Nói cho mày biết, cửa hàng nhỏ này là mạng sống của hai mẹ con chúng ta. Mày đừng mơ là có thể lừa nó khỏi tay ta. Chửi xong, mẹ liền tiến lên giật lại hợp đồng mua bán nhà trên bàn. Tiếng xé sạc sạc, xé thành từng mảnh. Mẹ tôi là một người tốt. Ngoại trừ bố tôi và tôi, bà ấy luôn rất ít khi nổi giận với người khác. Càng đừng nói là người em trai mà bà ấy yêu chiều nhất. Hôm nay mẹ tôi bị sao vậy? Chú tôi ôm lấy khuôn mặt sưng tấy liền nhanh chóng rời đi. Tôi cũng sợ. Không biết làm gì, đứng ở bên cạnh bàn. Người tức giận trước mắt khác với người mẹ mà tôi nhớ. Ngay lúc này, mẹ quay đầu nhìn tôi. Đột nhiên, bà ấy thu lại dáng vẻ tức giận vừa nãy, tiến tới ôm chầm lấy tôi. Nhị Manh trước đây đều là mẹ không tốt. Tin những lời nói dối của Tôn Hữu Đức rồi. Chỉ cần con và bố phàn nàn, con có thể tha thứ cho mẹ không?
Mẹ đột nhiên như này là... Không đợi tôi nói xong, mẹ tôi lại lo lắng nhìn ra ngoài cửa sổ. Cát vàng trên bầu trời, tầm nhìn bên ngoài chưa đến 5-10 mét. Bão cát ngày càng lớn. Nhị Manh cùng mẹ đi siêu thị được không? Mẹ muốn tích trữ gì đó. Mẹ tôi lại biến thành giọng nói nhẹ nhàng. Điều này khiến tôi rất bối rối, nhưng tôi mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn. Cho dù đó là trạng thái của mẹ, hay là báo cát ngoài cửa sổ. Mẹ tôi đưa tôi đến đó, là một chuỗi cửa hàng lớn ở trung tâm thành phố. Mẹ tôi luôn tiết kiệm. Bình thường mua đồ cơ bản đều ở chợ nhỏ. Đặc biệt thích đồ ăn thô sơ. Nhưng lần này, vừa bước vào cửa siêu thị, mẹ đổi tay và đẩy một giỏ hàng cỡ lớn. Mẹ ơi, mẹ muốn mua cái gì lớn sao? Hay là con đưa mẹ đi? Lời còn chưa nói xong, mẹ đã đi thẳng đến kệ đồ uống rồi. Mẹ tôi quen tiết kiệm rồi. Thường thấy tôi uống nước đóng chai, sẽ không nhịn được mà nói 2 câu. Tuy nhiên, hôm nay bà ấy lại một lúc chuyển 5 đến 6 hộp nước khoáng để vào trong giỏ hàng. Tôi ngơ ngác nhìn mẹ. Mẹ mua nhiều nước như vậy làm gì? Mẹ tôi dường như không nghe thấy câu hỏi của tôi. Người bán hàng trong siêu thị bị thu hút bởi giỏ hàng mà chúng tôi lấp đầy ngay lập tức. Thưa bà, siêu thị của chúng tôi cung cấp dịch vụ giao hàng. Tôi có thể ghi lại các loại trước. Có thể giao hàng đến nhà cô trong ngày. Trợ lý kho hàng thay đổi sắc mặt, giống như nhìn thấy thần tài. Tôi vừa định giải thích, không ngờ mẹ lại một miếng cứng rắn quyết định. Bà ấy chỉ vào đồ đầy ắp trên xe đầy nói, đến đúng lúc lắm. Nước thêm 30 hộp đồ uống, mỗi hộp 10 hộp. Hạn ngày tháng đều phải gần nhất, không thể là gần ngày. Tôi sợ hai kéo góc áo của mẹ tôi. Chúng ta mua nhiều nước và đồ uống như vậy làm gì? Đủ cho chúng ta 1 năm rồi. Mua hết về để ở đâu? Mẹ bận quay đầu giải thích. Hàng tồn kho trong cửa hàng của chúng tôi không còn nhiều nữa. Mua lại coi như là tích trữ hàng trước. Giá hàng rỗng có. Dọn dẹp lại một chút, chắc chắn sẽ xếp được. Nói xong câu này, mẹ tôi kéo người bán hàng đến quầy ngũ cốc và dầu bên cạnh. Gạo ngũ thường có gạo gà và gạo thơm. Mỗi cái đi kèm với 30 gói. Dầu đậu phộng, dầu ngô, chọn nhãn hiệu tốt nhất. Cho tôi một cái dao hàng 10 thùng. Mảnh bột mì chọn ngày mới nhất. Cũng là mỗi cái 20, nhân viên giao hàng nhanh chóng ghi chép bằng bút. Tôi lắng nghe những con số đáng kinh ngạc. Gan và lá lách của tôi đang run rẩy. Nhà tôi mở một cửa hàng tiện lợi ở phố Lâm. Nhưng cửa hàng của ai sẽ nhập hàng từ siêu thị? Mẹ là người đi chợ mua bắp cải. Tất cả đều muốn đánh người bị gãy xương. Bây giờ bán xỉ lỗ như vậy. Mẹ ơi, chuyện này bị điên rồi sao? Mẹ không nhận ra sự bất thường của mình. Trong nháy mắt bà ấy lại đi đến tủ lạnh để đồ đông lạnh. Còn tôi thích ăn đùi gà và ấu cánh. Loại đóng gói 5 cân này cho tôi 10 gói. Bánh cuộn thịt bò và thịt cừu mỗi loại 20 hộp, kết hợp với ban công bít tết cũng đến 2 hộp đầy đủ. Tôm nón, sò điệp, cá rồng, phi lê cá đen mỗi loại lấy 10 hộp. Mẹ vừa nói, một bên lại đến quầy thịt sống bên cạnh. Tôi nhanh chóng bước tới, mẹ. Hải sản đông lạnh này không dễ bán đâu, nhập vào nhiều như vậy chắc chắn sẽ bị lỗ vốn. Hơn nữa, 2 tủ đông trong cửa hàng căn bản không chứa được nhiều thứ như vậy. Nhưng sau khi mẹ nghe, nhưng lại cười ôm tôi. Đây đều là những thứ con thường thích ăn. Không bán được thì giữ lại ăn từ từ đi. Tủ đông không phải là vấn đề, lát nữa mẹ sẽ lên lầu đặt thêm vài cái nữa. Bà ấy giống như lai sờ chim bán hàng, trong nháy mắt đã chụp được hàng chục đơn rồi. Mẹ tôi cuối cùng cũng dừng bước vội vã. Tôi đã nhìn ngốc rồi, nhưng lại nghe mẹ thì thầm. Cũng không biết mua những thứ này có đủ không? Nói đến đây, bà ấy đột nhiên quay đầu nhìn về phía tôi. Chỉ thấy mẹ trước mắt sáng lên. Nắm lấy vai tôi liền hỏi, Nhị Manh, ý mẹ là nếu sau này chúng ta không thể ra ngoài nữa, chỉ có thể ở trong cửa hàng cả ngày. Ngoài những cái vừa rồi, nhà chúng ta còn cần mua gì nữa không? Tôi nghe xong trong đầu toàn là dấu hỏi, im lặng một lúc. Ánh mắt của mẹ, nhưng nó dừng lại trên áo phông của tôi. Nhị Manh, trước đây không phải con nói muốn mua quần áo mới sao? Mẹ sẽ đưa con đi mua ngay bây giờ. Được không? Mẹ thường tiết kiệm.
Chi phí hàng ngày của tôi cũng được kiểm soát chặt chẽ. Nhưng ngày này, bà ấy đã đưa tôi vào thương hiệu cao cấp. Nhị Manh có thích thương hiệu này không? Nhìn chiếc váy được cắt đẹp trước mắt, tôi dè dặt nuốt một ngụm nước bọt. Mẹ tôi nhìn tôi rồi ngừng nói, nhưng khóe miệng lại cười lên. Bà ấy gọi nhân viên cửa hàng, ngón tay chỉ vào một hàng móc treo quần áo tinh tế. Con gái của tôi thích quần áo của nhà bạn. Lấy một cái giống như vậy đi. Chúng tôi đều muốn. Tôi sợ quá. Nhưng căn bản không kéo được mẹ, Nhị Manh. Sau khi bố con mất, tôi đã đối xử với con quá tệ rồi, luôn áp đặt kỳ vọng của mình lên con. Thậm chí vì tên khốn đó của Tôn Hữu Đức, mẹ đã nghĩ đến việc gả con đi để đổi tiền sính lễ. Nhị Manh, coi như là cho mẹ một cơ hội bồi thường đi. Mẹ nhìn vào mắt tôi, trong giọng nói lại mang theo một tia cầu nguyện. Tuy nhiên, lời nói của mẹ lại bị một tiếng động bên ngoài cửa sổ cắt ngang. Chỉ thấy bảng quảng cáo nhỏ của siêu thị bị cắt của lên trời. Bầu trời dường như càng ngày càng u ám, được bao phủ bởi cát vàng. Bầu trời tràn ngập một màu đỏ sẫm kỳ lạ. Sao báo cát này càng ngày càng lớn? Có phải chúng ta cũng mua đồ trước không? Ở trong cung đề phòng, cô gái lo lắng nhìn ra ngoài cửa sổ. Nhưng bạn trai cô ấy lại nhún vai không tán thành. Chỉ là gió thôi, nó có thể làm tê liệt thành phố. Không phải trên tin tức nói hết rồi sao? Đây là một trận bão cát quy mô lớn. Vài ngày nữa sẽ ổn thôi. Không cần phải tích trữ hàng. Tôi vô thức nhíu mày. Nhìn lên thấy mẹ đã thanh toán xong rồi. Đang giục siêu thị gửi đồ đến nhà tôi càng sớm càng tốt. Mẹ nhìn tôi một cái. Nhị Manh đừng sợ, bão cát là như vậy. Bây giờ là lúc gió nổi lên. Không thích hợp để đi ra ngoài, chờ cát gió nhỏ hơn một chút. Chúng ta sẽ quay về. Lời của mẹ của Nhiên thành sự thật. Một tiếng nữa, bão cát đã yếu hơn nhiều so với lúc trước. Chỉ là trong không khí có mùi đất vàng nồng nặc. Cảm giác như đang ở trong sa mạc. Tôi bị sặc và ho. Mẹ tôi lập tức lấy khẩu trang chống bụi N95 ra khỏi túi. Sau khi đeo khẩu trang vào và ôm vai tôi, bước nhanh lên xe, rào cản trong bãi đậu xe siêu thị. Lúc này đã là bị gió cát thổi bay rồi. An ninh không có cách nào, chỉ có thể đứng bên đường thu phí nhân công. Mặc dù mang theo khẩu trang màu xanh, nhưng không thể cản được bão cát cứ đổ vào mũi và miệng. Tôi thấy bảo vệ rất khó chịu. Không nhịn được nhìn về phía mẹ ngồi ở ghế lái. Mẹ tôi là một người tốt bụng, nhưng đối mặt với tiểu ca bảo vệ như thế này, mẹ tôi nhìn thẳng về phía trước. Không có ý giúp gì cả. Hay là lời của tôi vừa nói rất câu. Nhị Manh hứa với mẹ, khi nguy hiểm đến, con chỉ cần chăm sóc bản thân con là được. Không ai đáng để con cứu. Kể cả mẹ cũng vậy. Đây là tình huống gì? Lúc này tiểu ca bảo vệ cuối cùng cũng tránh đường, ra hiệu cho chúng tôi có thể đi qua được rồi. Của Nhiên ở trong phòng khởi động xe. Tôi đột nhiên nhận thấy trên khẩu trang màu xanh của nhân viên bảo vệ đột nhiên xuất hiện một mảnh màu đỏ sẫm. Anh ta bị chảy máu mũi rồi hay là ho ra máu? Tôi muốn xem lại. Mẹ đạp chân ga. Chiếc xe chạy thẳng ra đường. Bão cát rõ ràng có xu hướng tăng cường. Nhưng trên đường phố vẫn còn rất nhiều anh em chuyển phát nhanh hoạt động. Tiếng ho nghẹt thở như ma, trộn lẫn trong gió của các tòa nhà, thỉnh thoảng còn xen kẽ với xe cứu thương sắc bén. Mẹ ơi, mẹ có nghĩ chúng ta cũng dự trữ trước không? Và khẩu trang không? Nếu bão cát này tiếp tục như thế này, chắc là nhiều người bị bệnh phổi. Mẹ cầm vô lăng, nhưng là run rẩy một chút. Tôi nhìn thấy nỗi sợ hãi trên khuôn mặt bà ấy. Trong điện thoại cũng xuất hiện báo cát. Thông tin cảnh báo màu cam. Mẹ đánh vô lăng, đi thẳng đến bệnh viện 3A gần nhất. Bác sĩ, thuốc kháng sinh, thuốc chống viêm và thuốc chống sốt. Mấy cái này có thể mở được bao nhiêu thì mở được bấy nhiêu. Mấy hộp. Điều trị viêm mũi và bệnh phổi đặc biệt cần mở nhiều hơn. Thuốc Tây và thuốc Trung Quốc đều được. Bác sĩ có chút buồn cười ngước mắt nhìn mẹ. Chị ơi, đây là một cơn bão cát bình thường. Mặc dù bây giờ nhìn vào lực lượng đe dọa, nhưng một vài cơn mưa nhân tạo sẽ là một ngày nắng. Không cần phải tích trữ nhiều thuốc như vậy.
Bác sĩ dường như muốn dập tắt sự nhiệt tình tiết kiệm thuốc của mẹ. Nhưng mẹ tôi chỉ mỉm cười. Không giải thích gì cả. Chẳng bao lâu nữa hai mẹ con chúng tôi sẽ mang theo những chiếc túi lớn, túi nhỏ rời khỏi bệnh viện. Mặc dù đóng cửa xe, nhưng trong xe vẫn còn rất nhiều bụi. Tôi hít một hơi thật sâu. Vị đắng trong miệng, mùi vị của đất. Lấy điện thoại ra xem một chút. Chỉ số ô nhiễm không khí thực sự đã phá vỡ 300. Đây đã là ô nhiễm nghiêm trọng rồi. Tôi thì thầm một câu. Làn sóng này cảm thấy tốt hơn so với khi có sương mù, chất lượng không khí còn kém. Trong suy nghĩ đó, xe đột nhiên quay đầu. Nhìn hướng là thẳng đến cửa hàng điện ở trung tâm thành phố. Mẹ mua hết rồi. Gần 10 máy lọc không khí. Không chỉ vậy, mẹ còn mua máy phát điện và đồ dùng sinh tồn ngoài trời. Nhìn vào một túi đồ lớn, tôi cảm thấy đầu mình to. Tôi đã chứng kiến hơn 10 vụ tai nạn giao thông trên đường đi. Cả thành phố chìm trong cát. Nó trở nên hỗn loạn hơn. Thời tiết này khi nào là đầu? Cảm giác mấy ngày nữa, mọi người đang phát điên. Tôi bất đắc dĩ phàn nàn một tiếng. Trong suy nghĩ suốt đường đi đều ở yên lặng suy nghĩ chuyện trong lòng mẹ. Đột nhiên nhận được. Nó chỉ mới bắt đầu. Sau này sẽ chỉ lộn xộn hơn. Tôi nghi ngờ nhìn qua mẹ. Bà ấy hình như biết trước thảm họa này cuối cùng sẽ như thế nào. Sau khi trở về tiểu khu, dừng xe đi, tôi quay lại cửa hàng trước. Trong suy nghĩ, hôm qua chú nhỏ bị chửi. Vậy mà còn mặt dày đến cửa hàng. Chú nhỏ không thấy gì ngoài, cầm 2 túi nhựa khổng lồ. Vào cửa hàng lắc đi, và chú ta bắt đầu lật mọi thứ xuống từ kệ. Nhị Manh, thời tiết không tốt, việc khẩn cấp đều đóng cửa rồi. Nhà chú không tích trữ đồ ăn trước. Cửa hàng của cháu có rất nhiều hàng tồn kho. Chú ghé qua lấy chút. Lát nữa, cháu bảo mẹ cháu gửi một ít rau đến nhà chú. Nói như vậy, chú tôi đã đầy một túi rồi. Quay người lại liền muốn đi ra ngoài. Mẹ tôi vừa bước vào. 4 mắt nhìn nhau, ngay lập tức bà ấy đã hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tiến lên chặn đường của chú tôi. Tôn Hữu Đức, chú mày đã trả tiền chưa? Chú cười té tét, cười ha hơ. Chị cũng biết cháu trai chị kén ăn, thích ăn đồ ăn vặt của nhà chị. Nó là huyết thống nhà họ Tôn của nhà chúng ta. Không sao đâu nếu chị bỏ qua cho em. Nhưng cũng không thể ủy khuất đứa trẻ. Văn Ngôn, mẹ cười lạnh một tiếng. Một phát liền đoạt lấy cái túi trong tay chú tôi. Đó là con trai mày, không phải con trai ta, nếu thành thực trả tiền. Hoặc là ra ngoài. Chú nhỏ biểu cảm vặn vẹo hừ một tiếng. Không đâu. Không phải là trước đây đã mượn chị mấy đồng tiền chưa trả sao? Có cần thiết không? Em nói cho chị biết, mẹ chúng ta đang nhìn từ trên trời. Chị đừng có mà. Lời đe dọa của chú chưa nói hết. Mẹ cũng là một cây chổi cầm lấy cửa. Cút đi, không trả lại tiền. Đến một lần, tèo đánh mày một lần. Nhìn chú tôi bị đánh. Mặc dù tôi cảm thấy tốt, nhưng vẫn không thể tin được. Khi bố tôi còn sống, chú tôi lấy đồ ở cửa hàng tiện lợi nhà tôi, chưa từng trả cho một xu nào. Thỉnh thoảng còn nói những lời chế nhạo bố tôi là vô dụng. Tuổi trẻ, chỉ có thể sống trong một cửa hàng tồi tàn như vậy. Trong ý thức của chú tôi, đồ của nhà tôi là của nhà chú ấy. Hôm nay tuy nhiên có gì đó không ổn, nhưng bà ấy rất ngầu. Sau khi đuổi chú tôi đi một lần nữa, mẹ tôi liền sớm hạ cửa cuốn súng đóng cửa. Nhị Manh, con sắp xếp đồ đạc trên kệ đi. Đặt một cái máy linh hoạt hàng hóa lên một cái kệ. Mẹ sẽ tập trung xử lý một chút. Đây là chỗ cho hàng mới mua. Nhưng bà ấy trước đây cũng chưa bao giờ quan tâm đến việc kinh doanh của cửa hàng như vậy. Tôi đang tự hỏi. Mẹ tôi cũng cúi đầu lại bận rộn. Hàng tồn kho trong cửa hàng tiện lợi không còn nhiều. 1 tiếng nữa hai mẹ con chúng tôi sẽ phân loại xong. Mấy ngày nay mẹ giống như đánh máu gà vậy. Không cảm thấy mệt mỏi. Bên này vừa xong việc, bà ấy liền cầm điện thoại bấm cho. Hạn sử dụng gần nhất của các sản phẩm chụp ảnh. Tôi thắc mắc nhìn một cái. Phát hiện mẹ, vậy mà lại trực tiếp gửi những tấm ảnh đó đến nhóm của tiểu khu. Cửa hàng tiện lợi, thanh kho bán hàng. Tất cả hàng hóa trong cửa hàng đều được giảm giá. Người đến trước sẽ có trước. Thấy vậy tôi giật mình. Nhanh ngăn bà ấy lại. Mẹ, không phải chúng ta vừa nhập hàng sao? Sao lại đột nhiên bỏ cuộc? Còn những thứ đã mua trước đó thì sao?
Mẹ nhìn tôi với vẻ mặt Cầm nghiêm tay túc. Tôi. Sau đó đưa tay chạm vào đầu tôi. Mẹ chỉ muốn họ cảm thấy hai mẹ con chúng ta chuyển đi rồi. Nhị Manh, con có tin mẹ đi. Chờ mọi thứ xong xuôi, mẹ sẽ giải thích cho con. Sau khi bố con mất, chỉ còn con thôi. Mẹ sẽ không bao giờ làm hại con. Mẹ vừa nói dứt câu, nhóm trong tiểu khu lập tức sôi nổi. Thời tiết cát mạnh, dẫn đến rất nhiều người chỉ có thể ở nhà lướt điện thoại di động qua ngày. Tin tức vừa ra, lập tức là một đám người sôi nổi. Sao chị Tôn đột nhiên bỏ cuộc vậy? Thanh Kho mấy ngày, khi nào chuyển đi? Mẹ tôi không để ý đến tôi nữa, mà lại nhìn vào màn hình trả lời từng cái một. Doanh thu kinh doanh khó khăn, căn nhà đã bán rồi. Tôi sẽ phải chuyển ra ngoài trong tuần này. Thanh Kho chỉ trong vòng 2 ngày, có thể bán được bao nhiêu là bao nhiêu. Trong quá trình mẹ trả lời tin nhắn, chú tôi cũng tham gia vui vẻ gửi tin nhắn riêng cho mẹ. Chị, có vẻ như chị đã suy nghĩ kỹ rồi, chờ chuyển cửa hàng rồi. Tiền trực tiếp đánh vào thẻ của em là được rồi. Đúng rồi, để lại cho em một ít đồ trong cửa hàng của cháu chị. Trai lớn của chị muốn ăn kem. Bảo Nhị Manh mang đến đây cho em có thể cho nó một ít tiền chạy việc. Mẹ nhìn xong sắc mặt thay đổi, không chút do dự, đã cho chú vào danh sách đen. Chỉ 1 ngày thôi. Hầu hết đồ đạc trong cửa hàng đã được dọn sạch. Chặn thời tiết công bố thông tin cảnh báo bão cát. Bây giờ đã được nâng cấp lên cấp độ màu đỏ cao nhất. Hôm nay dọn hàng xong rồi, ngày kia chúng ta sẽ đi. Trong khi trên đường còn có thể thông xe. Mẹ tôi lặp lại câu này với mọi khách hàng. Khi đi đổ rác vào buổi sáng, tôi cảm thấy cát gió tinh mịn. Nó gầm thét như một con dao nhỏ. Càng nhìn càng cảm thấy nụ cười trên mặt mẹ có chút cứng ngắc. Một số mất hồn. Mẹ tôi cuối cùng cũng để ý đến tầm nhìn của tôi. Bà ấy sửng sốt, cười khổ hỏi, Nhị Manh, con có nghĩ mẹ bị điên không? Tôi không dám gật đầu, nhưng biểu cảm ngày càng vẫn phản bội tôi. Mẹ thấy, một tiếng thở dài. Cuối cùng cũng nói ra sự thật, hôm qua mẹ có một giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ như bây giờ, thế giới bất ngờ bị bão cát khổng lồ. Thành phố sẽ sớm bị tê liệt. Mất nước, mất điện, người ta bị chết đói. Lúc này trên đường phố bên ngoài cửa sổ lại có truyền đến những âm thanh hỗn loạn. Một cái thùng rác bị gió mạnh cuốn lên trời, trực tiếp đập vỡ cửa sổ trên lầu. Mẹ cũng biết tôi hơi điên rồ khi nói như vậy. Mẹ đang ở ngoài cửa sổ. Vật nặng rơi xuống đất. Chậm rãi ôm lấy cánh tay, nhưng thật sự quá giống nhau. Mọi thứ đang xảy ra bây giờ quá giống với giấc mơ đó. Nói đến đây, trong ánh mắt bối rối của mẹ đột nhiên lóe lên một chút quyết định. Thảm họa thiên nhiên này còn khủng khiếp hơn con nghĩ. Nó sẽ tồn tại rất lâu. Nó sẽ khiến mọi người phát điên. Đến lúc đó con người sẽ không còn là con người nữa. Ngay cả những người hàng xóm thân thiện trong quá khứ. Mẹ đã sống được 1 tuổi rồi. Mẹ không sợ chết, nhưng mẹ không muốn con gặp chuyện gì. Mẹ không nói tiếp. Nhưng tôi vẫn hiểu. Trong giấc mơ của mẹ, tôi và mẹ cô đơn trong những ngày tận thế này. Căn bản là không chịu được lâu. Nhưng tôi vẫn không thể hiểu được sự căng thẳng của mẹ. Đó chỉ là một giấc mơ. Có cần thiết phải coi trọng nó không? Lần này chúng ta phải sống sót. Khi nói những lời này, trong giọng nói của mẹ có một sự kiên định chưa từng có. Sáng hôm sau, tôi tỉnh lại là bị một trận âm thanh chuyển động của vật nặng buồn tẻ. Quay lại nhìn, mới phát hiện ra mẹ di chuyển cái tủ gỗ nặng nề đó đi. Tủ đã ở đó nhiều năm rồi. Ăn một lớp cho dày. Lúc này mẹ di chuyển tủ sang một bên, để lộ một cánh cửa bí mật phía sau tủ. Tôi biết cánh cửa này từ khi còn bé. Phía sau cánh cửa là một tầng hầm. Đó là phòng làm việc của bố tôi. Bên trong đầy quần áo của bố, nếu bắt kịp khi số lượng hàng vào cửa hàng lớn. Tầng hầm này, nó cũng có thể hoạt động như một kho hàng nhỏ tạm thời. Nhưng kể từ khi cha tôi mất, mẹ tôi đã phong tỏa hoàn toàn tầng hầm. Dưới tầng hầm, vẫn giữ tất cả các loại công cụ mà bố tôi đã sử dụng khi còn sống. Âm thanh của đá bên cạnh chai nguyên liệu thô không ngừng nghe thấy. Mẹ tôi lại đèn tất cả đồ lặt vặt trong tầng hầm. Tất cả được đóng gói và bỏ vào túi rác.
Tôi thực sự bị hành động điên rồ của bà ấy dọa sợ rồi. Nắm lấy cánh tay của bà ấy, khẩn trương khuyên, mẹ đây là đang làm gì vậy? Không phải mẹ nói, đây là suy nghĩ cuối cùng mà bố để lại cho chúng ta sao? Mẹ định lấy mấy thứ này ở đâu? Mẹ nhìn lại tôi. Đó là khi tôi nhận thấy mắt bà ấy đã đỏ ngầu. Vài ngày nữa Bảo Cát sẽ làm cho cả thành phố khó đổi. Trong môi trường thiếu tài nguyên này, cửa hàng tiện lợi của chúng tôi sẽ là mục tiêu. Tất cả những gì mẹ đã làm, để hàng xóm nghĩ mẹ con chúng ta chuyển đi rồi, chỉ có thể trốn trong tầng hầm của bố con mới có thể sống sót. Trán tôi đau nhói. Mẹ vẫn ngoan cố tin vào giấc mơ của mình, nhưng cũng không cần phải vứt hết đồ đạc bên trong đi. Tôi miễn cưỡng tranh cãi một câu. Tầng hầm có không gian hạn chế, chúng ta phải tích trữ tất cả nguồn cung cấp rồi đó. Những thứ của bố con. Nói đến đây, mẹ dừng lại. Một số đấu tranh lắc đầu. Bố con sẽ không trách chúng ta đâu. Ông ấy chắc chắn cũng hy vọng con gái tôi có thể sống sót. Dưới sự kiên trì của mẹ, chúng tôi rất nhanh đã dọn dẹp xong hầm của bố. Mẹ lấy hàng mới hôm qua. Tất cả được chuyển xuống hầm. Báo cát ngày càng mạnh. Chỉ số ông nhiễm trên điện thoại đã lên đến 500. 500 chính là đỉnh cao nhất của ông nhiễm không khí. Trời tối. Báo cát ngày càng to, thành phố càng lớn thì càng bị tê liệt. Địa phương đã thông báo ngừng hoạt động, ngừng học. Chỉ có vài chiếc xe cá nhân khác vẫn lái xe trên đường trống gió. Nhìn cảnh tượng ngày tận thế bên ngoài ngôi nhà, tôi càng ngày càng cảm thấy mẹ tôi đã đưa ra quyết định đúng đắn. Cửa đóng. Hàng xóm xung quanh cũng nghĩ chúng tôi đã chuyển đi rồi. Mẹ tôi và tôi đang bận rộn trong cửa hàng. Suy nghĩ, cửa cuốn lại bị người ta đập vào lúc này. Mẹ cau mày. Bà ấy vừa nhanh chóng đẩy tủ về vị trí cũ. Một bên nói chuyện với tôi, Nhị Manh. Bây giờ chúng ta tuyệt đối không thể để hàng xóm phát hiện. Cho dù đó là chuyện tích trữ hàng hay là tầng hầm này, một chữ cũng không thể nói ra. Con phải nhớ, khi thảm họa xảy ra, con người còn đáng sợ hơn cả ma. Mẹ vỗ vai tôi. Lúc này mới điều chỉnh lại vẻ mặt đi mở cửa. Mặc dù tôi không tin vào giấc mơ của mẹ, nhưng nhìn vẻ mặt căng thẳng của bà ấy, tôi vẫn không tự giác nổi da gà khắp người. Ai biết ngoài cửa đợi lại là người chú âm hồn bất tán của tôi. Mẹ tôi thấy đó là chú ta, đổi tay chỉ muốn hạ cửa cuốn xuống. Không ngờ bị chú giơ tay ngăn lại. Lần này chú tôi không còn cười nữa. Trên mặt thậm chí còn có một chút vết sẹo. Mấy ngày nay chị điên cái gì vậy? Con kéo tôi đen rồi. Sao chị không nói lời chào mà chị định chuyển đi? Còn nữa, cô hàng chị chuyển nhượng cho ai rồi? Có phải chị nghĩ chuyển đi là có thể thoát khỏi tôi không? Mẹ tôi lạnh lùng nhìn hắn. Trong tay không tự giác cầm một con dao làm đẹp. Tôi chuyển đi đâu không liên quan gì đến mày. Chỗ này không hoan nghênh mày. Ánh mắt của chú tôi trôi đi giữa tôi và mẹ tôi. Đột nhiên nhìn chằm chằm vào tôi. Trên mặt lộ ra một nụ cười không tốt. Tôi hiểu rồi, có phải Nhị Manh đã có bạn trai nào giàu có ở bên ngoài phải không? Người làm mẹ như chị bất chấp tốn kém, làm của hồi môn cho con bé. Người mà tôi đã giới thiệu với con bé trước đó, không phải nó không thích sao? Sao lần này lại gấp gáp tìm nam nhân rồi? Là biết bản thân mình đợi nữa thì sẽ không gả đi được đúng không? Mày câm mồm vào. Ôi nghe tới nỗi có đỏ mặt. Giận dữ trong lòng. Đối tượng trước đây mà, chú ta giới thiệu cho tôi là một người đàn ông giàu mỡ độc thân 40 tuổi. Tôi vẫn không thể quên cách con lợn béo hói nhìn tôi. Lúc này chú tôi nhắc đến chuyện này, rõ ràng là muốn làm nhục tôi. Nhưng mẹ tôi phản ứng nhanh hơn tôi. Mắt bà ấy trao lại, giơ dao làm đẹp lên trực tiếp nhắm vào chú tôi. Tôn Hữu Đức, nghe đây. Có tôi ở đây, đừng muốn bắt nạt Nhị Manh. Lại dám nói một lời xấu về con gái tôi sẽ rớt mài ngay bây giờ. Chú không ngờ, mẹ tôi là một người trung thực. Vậy mà dám động đao. Chú ta bị dọa sợ, nước tiểu mông chảy ra khỏi cửa hàng. Vừa chạy vừa nói chuyện ác ý Tôn Huệ Vân. Đến tìm chị là vì coi trọng chị. Mẹ nhà chị cứ muốn làm mọi chuyện đi tới cuối đúng không? Tôi nói cho chị biết, tiền vay tôi sẽ không trả lại cho chị một xu nào.
Đến lúc đó hai mẹ con cần tiền. Đừng quỳ xuống cầu xin tôi. Mẹ nhìn khuôn mặt của chú, bỗng nhiên bật cười. Chờ con trai mày thở đều ho ra máu. Khi không muốn cứu, đừng quên câu nói đó. Đến lúc đó cho dù ngươi muốn cầu xin ta, tôi cũng đã chuyển đi rồi. Chú tôi nghe không hiểu sao. Sau đó lái xe đi. Sau khi thoát khỏi sự vướng mắc của chú tôi, trời cũng dần tối dần. Mẹ tôi và tôi tận dụng thời điểm báo cát ngừng cháy, ngồi lại chuyển hành lý lên xe, đưa xe ra khỏi khu vực, lén về trong khi trời tối. Đêm đó báo cát rất kinh khủng. Chúng tôi trốn trong tầng hầm. Tôi có thể nghe thấy tiếng gió hú. Nhưng vẻ mặt của mẹ, nó thư giãn hơn nhiều so với những ngày trước. Vào những lúc như thế này, một tầng hầm đầy đồ tiếp tế không chỉ không khiến người ta cảm thấy hỗn loạn và đông đúc, ngược lại, nó mang lại cho mọi người một loại yên tâm không thể giải thích được, có lẽ là do tinh thần phấn chấn. Gần nửa đêm, mẹ tôi và tôi không buồn ngủ. Tôi đã lướt phần mới nhất của báo cát từ điện thoại di động. Tình hình, những thành phố ở phía Bắc giờ đã hoàn toàn sụp đổ. Hoảng sợ như virus, nhanh chóng lan truyền theo mạng lưới. Xem video kinh dị trên phương tiện truyền thông. Cuối cùng tôi đã tin vào giấc mơ của mẹ. Tại sao mẹ mua nhiều camera như vậy? Cho dù cài đặt cho nhà chúng tôi ở mọi hướng, cũng không dùng được mấy chục cái. Sau một lời nhắc nhở như vậy, mẹ tôi chợt nhớ ra. Nói là tôi gần như quên mất. Tận dụng bóng đêm, hai chúng ta nhanh chóng lắp camera vào tòa nhà đơn vị. Mấy ngày này rất ít người ra ngoài. Về cơ bản là ở nhà. Cẩn thận ngụy trang một chút, sẽ không bị phát hiện. Trong đám mây tôi nghe thấy, đưa tay gãi đầu. Mẹ nhìn thấy vậy liền dùng kiên nhẫn giải thích nó lối vào hành lang, mái nhà và mỗi tầng cầu thang, cài đặt mỗi cái 2 camera. Bằng cách này, chúng ta có thể chuyển xuống lòng đất, cũng có thể biết tình hình trong cộng đồng mọi lúc. Nhìn vẻ mặt nghiêm túc của mẹ, trong lòng tôi không có lý do gì. Mẹ, có chuyện gì xảy ra trong tòa nhà không? Những người sống xung quanh, tất cả đều là những ông bà lớn tuổi. Chúng ta đặt camera giám sát nhìn chằm chằm bọn họ làm gì? Mẹ tôi thở dài, lắc đầu nói, Nhị Manh, đừng đánh giá thấp bất cứ ai. Để sống, con người có thể tàn nhẫn hơn mình tưởng gấp trăm lần. Mẹ có linh cảm, sau ngày mai mọi thứ sẽ thay đổi. Lời tiên tri của mẹ cuối cùng đã thành sự thật. Bão cát không lắng xuống theo thời gian. Ngược lại, tôi và mẹ đêm lắp đặt xong camera trong đêm hôm đó. Độ sắc bén của báo cát đột nhiên tăng lên gấp 10. Gió mạnh thổi tới, xé nát cả con phố với động lực đẩy và kéo. Cột điện, cây cối, mục tiêu và tất cả những thứ cô đơn, tất cả đều bị thổi bay. Xe riêng đậu trên đường, lúc này cũng bị gió thổi đâm vào những thứ xung quanh. Tiếng còi xe nhỏ giọt, gần như từ sáng đến tối. Cát bụi dày đặc, như một bàn tay to màu xám đen, đánh cả thành phố. Ngay cả trong ngày, bên ngoài cũng đã là một mảnh tối tăm. Khi tôi nhìn ra ngoài qua camera giám sát, tìm thấy bảng hiệu điện treo cao của cửa hàng đối diện đã bị gió thổi bay rồi. Nhưng may mắn thay, các cơ sở điện lực trong khu vực của chúng tôi mấy năm trước vừa hoàn thành đổi mới. Tất cả các dây cáp đều bị chôn vùi dưới lòng đất. Nếu không sau cơn gió này, tất cả các khu phố sẽ bị mất điện. Nhìn cảnh tượng ngày tận thế đen tối, tôi cảm thấy sợ hãi. Ngược lại, mẹ tôi hoàn toàn bình tĩnh lại. Mặc dù chỉ có thể sống trong tầng hầm, nhưng dưới sự dẫn dắt của mẹ, chất lượng cuộc sống của chúng tôi không giảm chút nào. Mẹ chủ yếu là nghiên cứu công thức nấu ăn, thay đổi hoa để cải thiện thức ăn cho tôi. Mẹ ngày xưa luôn không nỡ ăn, không nỡ mặc, rõ ràng có tiền nhưng sống không có tiền. Thậm chí còn nhẫn nhịn và chiều cái nhà vô ơn của Tôn Hữu Đức. Bây giờ trong một khung cảnh ngày tận thế, mẹ vứt bỏ những chấp niệm của trước đây, ngược lại sống thoải mái hơn rất nhiều so với sự yên bình trong tầng hầm. Thành phố bên ngoài không còn yên bình như vậy nữa. Trong thời gian xảy ra bão cát siêu mạnh, hệ thống điện liên tục bị gió mạnh làm hỏng. Nhà máy điện vẫn chưa bị tê liệt hoàn toàn, nhưng thành phố cũng đã áp dụng các biện pháp điện
Lấy khu phố của chúng tôi làm ví dụ, mỗi ngày chỉ có khoảng 6 tiếng. Cung cấp điện. Một thành phố đông đúc, trong nháy mắt đã biến thành từng tòa thành ma. Cơn bão cát này giống như một cục tẩy khổng lồ. Nó đang từng chút một xóa dấu vết của sự tồn tại của con người, phản xáo hoạt động của công dân, dần dần bị khoanh tròn ở mỗi nơi hẹp. Trong khu dân cư nhỏ, không ai có thể xa nhà, cho nên cũng không có tiếp tế vật tư. Tín hiệu mạng không bị gián đoạn. Truyền thông công cộng, thiên tai này được đặt tên là bão cát đen. Cát trên thế giới giống như điên, bây giờ như hủy thiên diệt địa vậy, hướng tới các khu vực có nhiều hoạt động của con người. Số người mất tích tăng theo các số nhân. Hôm nay vẫn còn đăng video, ngày mai có thể đã chết ở nhà rồi. Mọi người đều hiểu, không dám thống kê những con số vô dụng đó nữa. Giới thượng lưu thường xuyên kêu gọi người dân giữ bình tĩnh, nghiêm cấm ra ngoài, cho thảm họa kết thúc. Nhưng ngày qua ngày bão cát, không thể nhìn thấy kết thúc. Theo thời gian, nhiều người đã xuất hiện tình trạng thiếu hụt nghiêm trọng vật tư. Trong tiểu khu của chúng tôi, mỗi ngày đều có thể trải được một số tin nhắn giúp đỡ của gia đình. Nhiều người bắt đầu bị đói. Mong muốn sống sót buộc mọi người ra ngoài tìm kiếm vật tư. Nhưng thành phố bị tàn sát, giống như một con quái vật biết ăn thịt người. Bất cứ ai cố gắng bước ra đường, không thể đảm bảo về nhà an toàn. Sự sắc bén của bão cát đen đã tăng vọt lên cơn bão cấp 12. Có người vừa ra khỏi hành lang, bị gió mạnh thổi cuốn bay lên trời. Một số bị vật rơi ở độ cao lớn đầy chớt. Nhưng đó không phải là điều tồi tệ nhất. Điều đáng sợ là con người hít phải rất nhiều bụi trong một thời gian dài, gây ra một loạt các bệnh về đường hô hấp. Đầu tiên ngã xuống là người già yếu. Nhưng dần dần, rất nhiều người trẻ tuổi cũng liên tục mắc bệnh phổi. Bệnh viện đã đóng cửa từ lâu. Người ốm chỉ có thể cầu nguyện trong tay, thuốc dự trữ có thể cứu mạng mình. Trong tiểu khu của chúng tôi chỉ trong tuần này, chỉ vì bệnh phổi mà khoa học đã chết hơn 10 người. Lúc đầu, tôi thường xuyên cập nhật tin tức mỗi ngày. Có thể đợi đến khi bệnh phổi nhanh chóng lan rộng trong thành phố, tôi cũng bắt đầu không dám nhìn điện thoại nữa. Tất cả các nền tảng xã hội đều là tất cả các loại kêu cứu. Chỉ là quan sát, tất cả những người xem đều cảm thấy khó chịu. Chỉ có mẹ vẫn đang tiếp tục theo dõi thông tin bên ngoài và kiên trì so sánh tình hình. Nhị Manh, chúng ta cần biết tình hình nạn nhân ở khắp mọi nơi. Không thể hoàn toàn ngắt kết nối với thế giới bên ngoài. Nếu có chuyện gì xảy ra, thậm chí không có sự chuẩn bị. Mẹ tôi không phải là người mạnh mẽ, nhưng trong thời điểm đặc biệt này, bà ấy kiên nhẫn hơn bao giờ hết. Nếu không phải mẹ trước đây nhìn một loạt các hành động điên rồ, tôi sợ tôi không thể sống sót qua tập 3. Mẹ tôi luôn theo dõi, chuyển động trên phương tiện truyền thông xã hội, đặc biệt là chủ sở hữu bất động sản trong tiểu khu của chúng tôi. Khi cơn bão bên ngoài ngày càng mạnh hơn, tin tức các tòa nhà bị hư hại khắp thành phố. Khu phố của chúng tôi không tính là tòa nhà mới xây. Khi các chủ sở hữu nghe có một ngôi nhà bị sập trong cùng khu nhà, khi cầu thang bị nứt, cả nhóm hoảng loạn. Tòa nhà số 3 nằm trên cửa gió. Cửa chống trộm ở hành lang đều bị thổi bay. Người thuê tiệm rửa xe bị hư hỏng nặng, hầu như không có một vài mảnh kính hoàn chỉnh. Nếu tiếp tục bị mắc kẹt bên trong, có thể một ngày nào đó sẽ xảy ra chuyện lớn. Trong nhóm, đối với tình hình của tòa nhà đơn vị của chúng tôi, thảo luận dịch vụ nhà đang cân bằng, đề nghị tất cả cư dân của tòa nhà số 3 chống bão cát chuyển khẩn cấp đến trung tâm hoạt động dành cho người già ở giữa tiểu khu. Sau khi mẹ tôi biết tin này, lập tức đăng ký một tín hiệu 6 mô mới, thêm vào nhóm tài sản, kêu gọi các chủ sở hữu đừng bao giờ chuyển đi. Chuyển nhà vào tình trạng này rất nguy hiểm. Hơn nữa, trung tâm hoạt động dành cho người cao tuổi không nhất thiết phải an toàn. Chỉ là mẹ vừa gửi xong tin nhắn thôi, đã bị vô số người chất vấn và chửi bới. Dịch vụ nhà mau kiểm tra xem người này là ai, sao lại nói như vậy? Ngôi nhà sắp bị thổi đi rồi, còn bảo chúng ta tiếp tục ở. Có chuyện xảy ra, bạn chịu trách nhiệm. Nhà ai có thức ăn thừa?
Tôi sẵn sàng bỏ tiền ra mua. Nhà tôi không có hàng dự trữ, thức ăn đã hết rồi. Nhà tôi còn có mì gói một gói 100 tệ. Mẹ tôi bất đắc dĩ rời khỏi nhóm WeChat, chiên cho tôi 2 miếng bít tết. Thời gian này, mẹ ngoại trừ thay đổi cách làm thức ăn cho tôi, còn dặn tôi tập thể dục mỗi ngày, giữ gìn sức khỏe. Một tuần sau một tiếng động lớn, nhóm trong Tiểu Khi đột nhiên bùng nổ. Có người trong nhóm đã gửi video trung tâm hoạt động dành cho người già đích thực trong tiểu khu. Hóa ra là bị cầu tàu đá từ gió lửa ác đập xuyên qua tường. Cuộc nổi loạn lớn và sự thay đổi trọng tâm tức thời của tòa nhà rơi xuống. Những người vì tường bên ngoài nhà họ bị hư hỏng. Cư dân của tòa nhà số 3 chuyển đến đây vào một ngày mưa. Nhiều người bị chìm trong đống đổ nát trong giấc ngủ. Tiếng khóc của người lớn, tiếng kêu của trẻ con, tất cả các loại tiếng kêu thảm hại bị gió đêm xé nát. Người nghe sợ hãi. Cái bóng của cái chết bao phủ toàn bộ tiểu khu. Đám đông bị thương, bị nhiễm trùng vết thương và bệnh bụi phổi. Hàng chục người có thể viết nghẹt thở. Chốt trong nhà, nhưng khẩn cấp hơn là nhiều gia đình đã hết nguồn cung cấp. Ngày càng nhiều người, nguy cơ bị cuốn vào cơn bão cát đen, bắt đầu cố gắng đi ra ngoài để tìm nguồn cung cấp. Và buổi chiều hôm nay, gió cát có chút nghỉ ngơi. Camera giám sát tôi lắp ở cửa hàng đột nhiên chụp được hình ảnh chuyển động của cơ thể người. Có tiếng còi báo động. Mẹ cảnh giác mở màn hình giám sát. Vừa nhìn hai mẹ con chúng tôi liền kinh ngạc. Xuất hiện trong hình ảnh, đó là lưng của chú tôi Tôn Hữu Đức. Một thời gian không gặp, sự thay đổi lớn của chú tôi. Hãy hít một hơi thật lạnh. Chú ta đang cầm cờ lê, cố gắng đập vỡ cửa trước của cửa hàng tiện lợi. Chú ta lần này tới, định đột nhập vào cửa hàng để tìm kiếm vật tư. Nhưng khi mẹ tôi đóng cửa hàng, chuyển mọi thứ xuống tầng hầm, cửa hàng chỉ còn lại kệ cũ và tủ gỗ dựa vào tường. Chú tôi quay một vòng bên trong, cuối cùng tay không rút lui. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình. Chú tôi bị bệnh à? Chú ấy đã ho từ lúc nãy rồi. Mẹ nhìn xem, vai chú ta lúc nào cũng run lên. Mẹ tôi là một phù đệ ma. Nhưng bây giờ bà ấy nhìn về phía em trai trong video, vẻ mặt như bị đóng băng. Là con trai của Tôn Hữu Đức đã bị bệnh bụi phổi. Lần này nó tới tìm thuốc. Nếu chúng ta vẫn ở trên đó, lần này tất cả thuốc đều sẽ bị nó cướp đi. Điều này dẫn đến khi bạn bị bệnh bụi phổi vài ngày sau đó, không còn thuốc nữa. Nói rồi, mẹ lại chỉ vào cờ lê trên tay chú nhỏ. Trong giấc mơ, mẹ đã từng xông lên lý luận với Tôn Hữu Đức, nhưng bị chú ta đập vào đầu, không thể đứng dậy được nữa. Vài ngày tới, Tôn Hữu Đức sẽ đến cướp những gì chúng ta còn lại không nhiều, cho đến khi chúng ta chết. Mẹ nói đến cuối cùng đã nghiến răng. Tôi nhìn bóng dáng nhỏ bé của chú nhỏ trên màn hình giám sát. Trong lòng cũng không có gì bất ngờ. Chú tôi thực sự có thể làm chuyện như vậy. Nghĩ thế vậy, tôi ước tính thời gian, chuyển đổi màn hình giám sát. Nếu không lấy được thuốc ở nhà chúng tôi, chú ta nhất định sẽ đi hại người khác. Quả nhiên, camera hành lang cho thấy chú tôi gõ cửa nhà bên cạnh. Đó là một ông già sống một mình, khi còn trẻ là giáo sư đại học, rất tốt bụng. Vì vậy, ngay cả khi khó khăn như thế này, ông ấy vẫn chọn mở cửa cho chú mình. Đây là một quyết định sai lầm, bởi vì khoảnh khắc cánh cửa mở ra, cờ lê trong tay chú tôi đập vào trán giáo sư già. Cửa phòng bị lặng lẽ đóng lại. Máu chảy ra từ khe cửa. Khi chú tôi bước ra lần nữa, trong tay chú ta có nhiều túi nhựa hơn. Bên trong chứa đầy vật tư. Bão đen trong thành phố. Sức gió cũng ngày càng mạnh lên. Trật tự bắt đầu sụp đổ. Mọi người bắt đầu theo kiểu kẻ mạnh ăn hiếp kẻ yếu. Luật rừng. Chú tôi ở trong khu phố tập hợp một làn sóng cặn bã giống như chú ta. Những người này bắt đầu tấn công.
những cư dân không vũ trang khác. Một cặp vợ chồng trẻ trên lầu nhà tôi. Có một cặp con gái. Tính cách của hai vợ chồng rất tốt. Cũng có tầm nhìn xa. Ngày bão cát dần dần mạnh lên. Họ bắt đầu tích trữ sớm. Cũng mua rất nhiều thực phẩm với cửa hàng lúa mì của nhà tôi. Nhưng như mẹ đã nói, truyền hình vệ tinh, nếu bạn có một lượng lớn vật tư, bị người khác biết thì khó tránh khỏi bị người khác nhớ. Lúc này chú tôi đang đứng trước cửa nhà gia đình đó. Hét lên rằng nhà họ chỉ có 4 người, nhưng lại chiếm hết tài nguyên, làm người khác đói bụng. Loại người ích kỷ này, có nên cho họ nếm chút mùi vị không? Không biết xấu hổ như vậy đảo ngược đen trắng, nhưng lại giành được sự hoan nghênh của hàng xóm. Tôn ca nói đúng. Gia đình này không quan tâm đến sự sống chết của người khác, nên để họ cũng nếm thử cảm giác không có cơm ăn. Tôi nhìn đám đông giận dữ trong camera an ninh khu phố. Không thể tin được mở to mắt. Bọn này điên rồi. Mẹ và tôi đã nhìn thấy tất cả từ camera giám sát. Một trận chiến trong lòng. Gia đình trên lầu bị đám côn đồ do chú nhỏ dẫn đầu cướp bóc. Nam chủ nhân bị đánh chết, nằm trong vũng máu. Nữ chủ nhân và 2 đứa con ở nhà run rẩy. Tôi không thể chịu nổi, luôn cảm thấy gần gũi. Có lẽ có thể giúp 1-2. Nhưng mẹ tôi không đồng ý. Chúng tôi không thể giúp họ. Người của Tôn Hữu Đức luôn lang thang trong tòa nhà đơn vị. Gặp được người mạnh khỏe thì thuyết phục đối phương tham gia. Gặp phải kẻ yếu thì cướp hết. Nếu chúng ta để lộ một chút dấu vết, vậy thì xong rồi. Mẹ nói đúng. Tòa nhà đơn vị, hầu như tất cả đều bị bọn côn đồ do chú tôi dẫn đầu cướp sạch. Nếu không phải do mẹ tạo ra, ảo tưởng chuyển nhà đóng cửa cửa hàng, bây giờ cửa hàng tiện lợi của nhà tôi chắc cũng đã bị máu chảy thành sông rồi. Và tại thời điểm này, hệ thống cung điện trong thành phố gần như bị tê liệt. Hành xáo ngày càng điên cuồng của cư dân, để tài sản luôn giả vờ điếc và câm, nhìn thấy những dấu hiệu của bạo loạn. Để không để tình hình hoàn toàn mất kiểm soát, dịch vụ nhà đã đưa ra sáng kiến mới trong nhóm tiểu khu. Chúng tôi muốn thu thập vật tư, sau đó thiết lập cơ chế điều phối thống nhất. Như vậy không chỉ có thể sử dụng hợp lý hơn các nguồn lực hiện có, nó cũng có thể giúp các gia đình gặp khó khăn. Xin vui lòng gửi tất cả vật tư đến tài sản. Chúng tôi sẽ sắp xếp người điều phối thống nhất. Tôi đọc thông tin trong nhóm bất động sản. Tôi nghĩ đây có thể là giải pháp cho vấn đề. Nhưng mẹ sau khi nghe xong lại ở bên cạnh biến sắc mặt. Lại xác chắc người rồi. Mẹ cười khổ lắc đầu. Đây là một ý tưởng không thể tìm kiếm được nữa. Nếu không phải lời khuyên này, trong tiểu khu còn chưa đến mức hoàn toàn lộn xộn. Mà mẹ vừa nói dứt câu, tôi xem các cuộc trò chuyện nhóm liên tục được làm mới, chỉ thốt lên một tiếng, mẹ nói đúng đấy. Đám người này thật sự cãi nhau, hàng xóm gặp nhau như kẻ thù. Họ đề phòng lẫn nhau, luôn cảm thấy đối phương đang ở nhà mình, một số ít vật tư. Và trong bầu không khí căng thẳng như vậy, một điều rất tàn khốc nó đã xảy ra. Tất cả người dân thành phố đều kinh hoàng khi phát hiện nước chảy trong ống nước trong nhà bắt đầu chảy nhỏ đi. Chất lượng nước ngày càng đục. Mỗi lần đều có thể kết tủa một lớp cát dày. Mọi người cuối cùng cũng nhận ra sắp hết nước rồi. Khoảng 1 tuần nữa trôi qua, giám sát trong hành lang, tôi đã ghi lại cảnh tượng kinh khủng này. Chú tôi sống trên tầng cao, điên cuồng nắm lấy cổ áo của con trai nhà hàng xóm. Chú ta có một con dao. Lưỡi dao đã đâm vào cổ cậu bé. Ngươi không chịu cứu con ta, vậy ta sẽ tuyệt giống nòi nhà ngươi. Ta nói lại lần cuối. Nếu không đưa nước cho chúng tôi, ngươi chỉ chờ nhận xác nó đi. Mẹ nói đúng. Trong khu phố bắt đầu chết người rồi. Người với người tàn sát lẫn nhau. Tàn nhẫn hơn bệnh tật. Mẹ thấy tôi có chút sợ hãi. Thương hại vỗ nhẹ vào lưng tôi. Đừng sợ, có mẹ ở đây. Mẹ sẽ giúp con vượt qua. Trong bầu không khí như thế này, lời nói của mẹ ít nhiều đã xoa dịu tôi. Đột nhiên mẹ tôi hét lên. Tôi chắc chắn sẽ nhìn kỹ màn hình giám sát. Một mảnh kính lớn đập trúng cửa hàng nhà tôi. Mảnh vỡ kính bị gió mạnh đánh ló mắt một cuộn. Cuốn vào không khí một lần nữa. Tôi vô thức quay đầu nhìn về phía tốc độ gió.
Không biết khi nào, tốc độ gió bên ngoài đã tăng lên cấp 14 rồi. May mà chúng ta trốn trong tầng hầm, mới thoát được một kiếp. Nhưng ngay khi tôi thở một hơi, nhưng lại thấy mẹ vô thức nhíu mày. Kể từ khi thảm họa xảy ra, bà ấy luôn cư xử tốt. Nhưng lần này, trong mắt mẹ tôi có chút lo lắng. Lát nữa nhà sẽ có điện. Nhớ sạc đầy tất cả các thiết bị có thể sạc. Sau đêm nay, chúng ta phải dựa vào máy phát điện. Sau đêm nay, cả thành phố sẽ chết lặng. Không chỉ là mất nước, điện cũng sẽ bị cắt hoàn toàn. Mẹ nói rất chắc chắn, nhưng tôi lại nghe thấy vẻ mặt mờ mịt. Mấy ngày nay, chúng tôi thực sự cũng đã theo dõi tin tức. Hệ thống điện vừa được công bố sáng nay, nói rằng việc sửa chữa ban đầu của nhà máy điện đã hoàn tất. Theo tiến độ hiện tại, hy vọng sẽ tăng nguồn cung cấp điện thêm 1 giờ mỗi ngày. Số công khai chính thức vẫn là một tiếng cười. Mọi người dường như đã nhìn thấy hy vọng vượt qua thảm họa này, nhưng vẻ mặt của mẹ lại vô cùng khó coi. Đêm đó sau khi màn đêm buông xuống, tôi đã trải qua đêm kinh khủng nhất đời mình. Đó là một đêm sấm chớp liên tục. Trong gió hù, hết cái này đến cái khác, tấn công cả thành phố. Trên đường phố ngay lập tức bốc lên khói và lửa. Cơn giông kéo dài khoảng 2 tiếng đồng hồ, cuối cùng cũng dừng lại vào lúc bình minh. Sét dữ dội trên đường phố, cho nổ rất nhiều xe bị bỏ rơi. Vụ nổ gây ra một đám cháy khủng khiếp. Nhiều cửa sổ nhà bị sét đánh vỡ. Khói bao trùm toàn bộ tòa nhà. Camera chúng tôi cài đặt về cơ bản đều bị loại bỏ. Màn hình giám sát hầu hết được cố định. Sự gián đoạn của giông bão. Thông qua phát lại, tôi thấy rất nhiều hàng xóm quen thuộc khóc lóc chạy ra hành lang. Phía sau lưng rất nhiều người thậm chí còn có ngọn lửa. Tiếng la hét vang lên trong tòa nhà. Trong lúc đó, tôi lại thấy một bóng người quen thuộc. Di ông đứa con trai bất động, cúi xuống hành lang trong bóng tối. Và chú tôi đứng trước mặt họ. Trong miệng không ngừng nói cái gì. Khuôn mặt anh ấy đầy những nụ cười điên rồ. Con giông này chôn sống vô số người. Nhưng chú nhỏ Tôn Hữu Đức sống sót trong thảm họa này. Trong một đêm đã mất cả vợ lẫn con. Trở nên điên cuồng hơn, chú ta tụ tập một đám người, đều rơi vào tuyệt cảnh thiếu nước thiếu lương thực. Cùng chú ta quét nhà, thu thập vật tư. Toàn thân họ dính đầy máu, gặp người thì rớt, người khác càng đau khổ cầu xin. Họ càng vô đạo đức. Sau khi chú tôi xông vào nhà tôi không biết bao nhiêu lần. Lần này, chú ta cầm một tờ biên lai mua sắm dài. Đi ra, sau khi xem danh sách các mặt hàng trên biên lai. Và sau ngày mua sắm, chú tôi dường như nghĩ ra điều gì đó. Hắn gọi những kẻ ngoài vòng pháp luật, chạy thẳng đến cửa hàng nhỏ của nhà tôi. Chú tôi cuối cùng cũng nhận ra, chúng ta có thể đang trốn trong cửa hàng. Đám côn đồ đó phá vỡ, cửa cuốn nhanh chóng tràn vào cửa hàng nhỏ. Theo hiệu lệnh của chú, họ bắt đầu điên cuồng tìm kiếm mọi ngóc ngách. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, trái tim đang đập thình thịch. Mẹ để tôi trốn ở phía sau, nắm chặt con dao làm đẹp trong tay. Nhị manh một lát nếu bọn họ xông vào. Con trốn sau lưng mẹ. Mẹ sẽ không để con xảy ra chuyện gì. Nhưng những người này đã rớt rất nhiều người trong khu phố. Họ không quan tâm nữa. Trên tay có dính máu không? Đột nhiên động tác của chú tôi dừng lại. Hắn nhìn thẳng vào camera giám sát. Sau đó lại quay đầu nhìn về hướng tầng hầm. Trên mặt chú tôi lộ ra một nụ cười điên cuồng. Giây tiếp theo, âm thanh tủ gỗ bị di chuyển phát ra từ phía trên. Mau chặn cửa đi. Tôi phản ứng lại, ngay lập tức dùng tủ lạnh chống lại cửa ngầm vào tầng hầm. Mẹ cũng nhanh theo kịp, cứ chất đống đồ dùng sau tủ lạnh. Giữ cửa sập. Ngay đây, mở cửa ra. Tiếng nổ sau cánh cửa liên tục. Đó là tiếng rìu lửa đập vào cửa hầm.
Dưới sự đánh đập điên cuồng của đám người đó, cửa sập nhanh chóng bị đục một lỗ. Rồi một khuôn mặt xấu xí ló ra từ khe hở. Tôi nhìn thấy nửa khuôn mặt đầy máu của chú tôi. Nhị Manh, các ngươi của Nhiên ở đây. Chị ơi, chị thật tàn nhẫn. Lại nói dối tôi. Lát nữa, xem tôi trả ơn chị như thế nào đây. Tôi tiện tay nhặt cá đông lạnh trong tủ lạnh lên, đập vào mặt chú tôi, đập vỡ đầu hắn chảy máu. Cút đi, mẹ cũng theo. Tiếp tục vung dao lên, cố gắng đẩy lùi những người này. Nhưng hành động của họ càng ngày càng điên cuồng. Nhìn thấy bóng tối sắp bị đám người này phá vỡ. Ngay lúc này, toàn bộ tòa nhà và tầng hầm nhỏ này, tất cả bắt đầu rung chuyển dữ dội. Trên đài phát thanh có cảnh báo bão cấp 17. Đây đã là cơn bão mạnh nhất ở hiện tại người ta ghi nhận. Cả thế giới đang rung chuyển. Bên ngoài cửa hàng, tất cả kính đều bị gió mạnh đập vỡ. Gió hú dọc theo khe hở của những đường tối, đổ rất nhiều cát vào tầng hầm. Không ai thấy cảnh này. Ngay cả những kẻ ngoài vòng pháp luật cũng sợ. Một giây trước còn hung dữ, phát điên chạy về nhà. Sợ là chạy lại, chỉ nghe thấy một tiếng hét của hắn liền biến mất. Trong màn hình giám sát, có thể nhìn thấy chú tôi bị đè chết bởi cánh cổng của tiểu khu. Máu đỏ thẫm, cùng với gió cát bị cuốn vào gió. Mẹ tôi nhanh chóng phản ứng, chặn khe hở cửa hầm bằng ván gỗ. Rất không dễ dàng ngăn chặn cát gió, nhưng động tĩnh trên đó vẫn không hề giảm bớt. Camera giám sát duy nhất còn lại trên màn hình nhắm mục tiêu các tòa nhà đơn vị khác trong khu vực. Ở đó, một cột gió đen xám khổng lồ đang mọc lên. Chỉ là một chút công phu, tòa nhà phía trước đã bị cột gió nuốt chửng. Khoảnh khắc hút sụp đổ. Đây là lốc xoáy. Giọng tôi run lên vì sợ hãi. Cột gió của cơn lốc xoáy bất ngờ xuất hiện. Giây tiếp theo là một động lực hủy diệt, nhanh chóng hướng về bốn phía. Các tòa nhà cao tầng trong tiểu khu trước lốc xoáy khủng khiếp này, giống như quân cờ Domino. Từng tòa nhà một, từng tòa nhà đổ xuống hai bên. Chỉ trong nháy mắt thôi, đóng cửa đã là trung tâm binh sĩ quét thành một khoảng trống. Phần còn lại của tòa nhà hư hỏng, cùng một lúc những mảnh cốt thép bị cuốn lên trời. Giờ phút này, tôi cảm thấy não mình trống rỗng. Chỉ cảm thấy mẹ đột nhiên ôm tôi nằm xuống. Tốc độ của những cơn lốc xoáy này thật đáng kinh ngạc. Tốc độ mỗi giây của cơn lốc xoáy khiến người ta đã đến chỗ chúng tôi. Tiếng gầm của các tòa nhà sụp đổ thổi vào tai như tiếng hổ gầm. Trong bóng tối, chúng tôi không thấy gì cả, nhưng tôi có thể cảm nhận được mọi hướng của tầng hầm. Tất cả đều giống như liều mạng để rung lắc. Mọi thứ đang rung chuyển dữ dội. Trong hỗn loạn tôi đột nhiên cảm thấy trước mắt sáng lên. Đột nhiên ngẩng đầu lên, lúc này mới phát hiện tầng hầm trên cùng đã bị gió xé thành từng mảnh. May mắn thay, vị trí của nhà Tô đi lệch hướng về phía trước của cơn lốc xoáy. Chúng ta chỉ bị gió mạnh quét qua bên ngoài tòa nhà gió. Vì vậy, sau làn sóng tác động mạnh đầu tiên, tốc độ gió giảm mạnh. Nhưng tất cả các loại mảnh vỡ 11 măng bị mắc kẹt trên bầu trời, rơi xuống như mưa. Chúng tôi không có nơi nào để trốn, bị đập vỡ đầu và mặt. Có gì đó đập vào trán tôi, máu liền chảy ra. Tôi không thể mở mắt trong sự hỗn loạn. Mắt cứ cảm thấy trời đất chuyển động. Tôi không biết mình đã hôn mê bao lâu. Khi tôi tỉnh lại, da thịt trên và dưới của trực giác giống như bị dao cắt. Tôi thở hổn hển và nhìn lên. Lúc này mới phát hiện áo khoác của mình đã bị dính máu. Mẹ ngã trên người tôi, đầu nhọn đã đẫm máu rồi. Một thanh thép khổng lồ đập vào vai bà ấy. Một nửa cánh tay bị xoắn thành một vòng cung kỳ lạ. Trên lưng mẹ cũng rơi vô số đá. Một số thậm chí còn bị đâm vào thịt. Tôi chợt nhớ ra, khoảnh khắc trước khi tôi bị đá rơi trúng ngất xỉu,
từng bị một lực mạnh xô ngã xuống đất. Thì ra là mẹ lúc đó bất chấp tất cả lao tới. Nếu không phải bà ấy chặn thanh thép này, có lẽ bây giờ tôi đã chết rồi. Mẹ, tôi hét lên. Bà ấy không thể quan tâm đến vết thương của đầu nhọn. Một số thất thần nhìn về phía bầu trời mây mù mịt. Nhị Manh, mưa này có chút không đúng. Lúc này mưa của Nhiên càng rơi càng lớn, nhanh chóng tràn qua mắt cá chân của chúng tôi. Mặt đất vốn là toàn là gạch vụn và cát mịn, trộn với nước mưa, lập tức thành một dòng bùn đục. Chẳng mấy chốc, nước trong tầng hầm ngày càng nhiều. Chúng ta không thể đứng được nữa, chỉ có thể trèo lên tủ đông để tránh mưa lớn. Bị hỏng trong thời gian ngắn, thành phố lại bị nước lớn nuốt chửng. Mẹ ôm chặt lấy tôi, lo lắng thu mình trên tủ. Mắt thấy chúng tôi sắp bị lũ lụt nhấn chìm. Đột nhiên tôi cảm thấy như mình có thể thở trở lại. Sợ hãi mở mắt. Lúc này mới phát hiện, đỉnh đầu của chúng tôi, không biết từ khi nào một chiếc thuyền nhỏ màu xanh xuất hiện. Mọi người ổn chứ? Cố lên, chúng tôi sẽ kéo các bạn lên. Những người trên thuyền kéo tôi lên. 7 tay 8 chân cứu hai mẹ con chúng ta lên. Tôi và mẹ, xem những người dễ thương nhất trên thuyền. Không thể không nước mắt. Chúng ta còn sống. Thật tốt khi được sống. Sau khi bị thương, mẹ tôi lập tức bắt đầu làm lại công việc cũ. Cửa hàng nhỏ của nhà chúng tôi mở lại trong khu vực phế liệu. Mẹ sửa lại cửa hàng nhỏ, đặt tên là cửa hàng tiện lợi Triều Dương, tượng trưng cho ánh sáng, tượng trưng cho hy vọng. Tạm biệt.